10 phút trước khi tắt đèn, nhóm lớp bỗng dưng xuất hiện một tin nhắn ẩn danh, hãy nằm trên giường và ngủ trước 23 giờ. Nếu không, ngươi sẽ bị xử lý. Cả nhóm lập tức náo loạn, ai cũng hỏi kẻ nào đang giở trò, ai làm trò này thì tự lộ mà ra đi. Bắt được rồi thì không có chuyện nhẹ tay đâu. Tự ẩn danh là không tìm ra được à? Trần Thu, là ngươi đúng không? Ngày nào cũng thần thần bí bí, âm mưu như chuột, thấy mà ghét. Nhóm WeChat đâu có chức năng ẩn danh mà, người gửi tin nhắn làm sao làm được? Không khí trong nhóm chợt im lặng khác thường. Lúc đó, tin nhắn ẩn danh lại xuất hiện, hãy nằm lên giường và ngủ trong vòng 5 phút nữa. Nếu không, ngươi sẽ bị xử lý. Mọi người còn đang định nói gì đó, mới phát hiện cả nhóm đã bị cấm chat. Không ai có thể lên tiếng. Tôi đọc xong tin nhắn, theo phản xạ nhìn sang Trần Thu. Trần Thu là trưởng phòng của chúng tôi. Cậu ta nói bát tự của mình rất sạch, thường nhìn thấy những thứ mà người khác không thấy được, còn thường gặp những chuyện kinh dị. Hay nằm ở ký túc xá, cậu ta thường bất ngờ la hét hoảng loạn, nói rằng thấy gì đó ngoài hành lang hoặc trong nhà vệ sinh, khiến nhiều người trong lớp khó chịu với cậu ta. Bởi vì có mấy lần nửa đêm cậu ấy hét toáng lên, bảo trong ký túc xá có thứ không sạch sẽ. Lão Tam chịu không nổi phải chuyển ra ngoài ở. Giờ đây, Trần Thu lại càng lộ vẻ sợ hãi, nhìn tôi như cầu cứu. Tôi nói thật đấy, trong phòng đang có một luồng khí kỳ quái, rất đáng sợ. Tôi không nhìn thấy, nhưng thật sự rất đáng sợ. Tốt nhất chúng ta mau lên giường đi. Trong lòng tôi cũng trào lên một dự cảm chẳng lành, gật đầu rồi leo lên giường. Trần Thu vẫn còn sợ hãi. Không khóa cửa à? Tôi nhìn về giường của lão tứ. Chờ chút, lão tứ chưa về. Trần Thu dù sợ, cũng chỉ đành cố nhịn. Cô mình trốn vào trong chăn. Ký túc xá trở nên yên ắng lạ thường. Tôi nghe rõ cả những tiếng ồn ào cười đùa từ ngoài hành lang vọng vào. Đầu óc tôi rối loạn, rõ ràng nghĩ đây chỉ là trò đùa ác ý, nhưng lòng vẫn không yên. Tin nhắn ẩn danh lại đến, còn 1 phút nữa, hãy nằm trên giường và ngủ đúng giờ. Nếu không, ngươi sẽ bị xử lý. Tôi lập tức gọi điện cho lão tứ, nhưng không ai bắt máy. Thời gian trôi qua từng giây, nỗi lo trong lòng càng tăng. May quá, cuối cùng cũng kết nối được. Lão tứ, cậu đang đâu vậy? Bên kia cố tình hạ giọng, tôi đang ở ký túc của bạn trai. Tối nay tôi không về đâu. Tôi còn chưa kịp nói gì, điện thoại đã cúp máy. Lúc đó Trần Thu bỗng hét lên, Lăng Thần, mau nằm xuống. Còn 10 giây nữa là 23 giờ. Khóa cửa xong, tôi còn chưa kịp tắt đèn, liền leo lên giường với tốc độ nhanh nhất đời. Nằm xuống vào đúng giây cuối cùng. Ngay khoảnh khắc tôi vừa nằm xuống, đèn bỗng dưng tắt phụt. Tôi thở hổn hển, lặng lẽ nghe ngóng âm thanh bên ngoài, mới phát hiện cả ký túc xá vừa rồi còn ồn ào náo nhiệt bỗng như bị nhấn nút tắt âm, trở nên im lặng đến rợn người. Tôi còn nghe rõ tiếng thở của mình và Trần Thu. Định lên tiếng với Trần Thu, thì bỗng nhiên một tiếng thét thê lương vang vọng khắp tòa nhà. Ngay sau đó là hàng loạt tiếng hét thảm khắc nối tiếp, có người bị giết rồi. Chạy đi! Tôi giật bắn cả người. Tính bật dậy, thì nghe bên phòng bên hét, đừng động đậy, mau nằm xuống, không được dậy, dậy là chết. Vương Nguyệt vừa mới trước mặt tôi hóa thành một vũng máu đỏ. Khủng khiếp quá, tôi toát mồ hôi lạnh toàn thân. May mà ban nãy không động đậy, không thì giờ đã. Điện thoại vang lên thông báo, quy tắc của học sinh tốt, nhất định phải tuân thủ. Quy tắc 1, sau khi tắt đèn giữ yên lặng, không được gây ồn ào, nếu không sẽ dẫn đến thứ gì đó. Quy tắc 2, không dẫn người ngoài về ngủ, không được để người lạ ở lại, dù sao người cũng đâu biết thứ mình mang về là người hay quỷ. Quy tắc 3, trước khi tắt đèn phải khóa kỹ cửa sổ và cửa chính, tránh để thứ gì đó tự chui vào. Quy tắc 4, sau khi tắt đèn đừng tin bất kỳ lời ai nói. Quy tắc 5, nhớ kỹ các quy tắc có thể cứu mạng ngươi, nhưng quy tắc này khiến tôi rợn tóc gáy. Tại sao đột nhiên lại xuất hiện chứ? Tôi còn chưa kịp hiểu, Trần Thu đột ngột lên tiếng, hình như vừa rồi có người gõ cửa. Tôi hoàn hồn lại, quả thật nghe thấy 2 tiếng gõ cửa. Tiếp đó là giọng của lão tứ vang lên giữa đêm khuya. Lăng Thần, sao cậu lại khóa cửa vậy? Mau mở cửa cho tớ đi. Quản lý ký túc xá phát hiện ra tớ đang ở phòng bạn trai, bắt tớ quay về rồi. Tôi không dám lên tiếng. Lão tứ ngoài kia dường như có chút nghi ngờ. Lăng Thần, đại ca, mọi người ngủ rồi à? Tôi vẫn không trả lời. Lão tứ có vẻ chợt nghĩ ra điều gì đó, phi cười. Lăng Thần, cậu sẽ không thật sự tin mấy trò đùa trong nhóm chứ? Cậu ngốc quá rồi đấy. Bên ngoài toàn người mà, cậu ra ngoài xem thử đi là biết ngay. Trần Thu lúc này cũng lên tiếng. Lăng Thần, tớ vừa vô tình ngồi dậy, hình như thật sự không có gì. Bên ngoài mọi người cũng đang bàn tán chuyện này, hay là chúng ta cũng ra xem thử? Tôi lắng nghe tiếng bước chân mơ hồ bên ngoài và cả tiếng thì thầm trò chuyện. Chẳng lẽ mọi chuyện trước đó thật sự chỉ là một trò đùa? Tôi nhìn Trần Thu ở giường đối diện đứng dậy, đang mỏ mẫm leo xuống. Tôi cũng vô thức muốn đứng dậy theo, nhưng ngay khoảnh khắc tôi định động đậy, một luồng khí lạnh quét vào toàn thân tôi. Tôi nhìn Trần Thu đang đứng bất động giữa phòng, chỉ thấy một bóng đen mờ mịt. Tay tôi bắt đầu run rẩy, vì tôi chợt nhớ ra một điều. Trần Thu vốn cực kỳ nhát gan và ghét nhất là tụ tập náo nhiệt. Lúc thế này tuyệt đối không thể tự dậy đi xem. Tôi vội vàng lấy điện thoại ra, lúc này mới phát hiện Trần Thu đã nhắn rất nhiều tin cho tôi. Nhưng lúc nãy điện thoại tôi hoàn toàn không có thông báo. Cậu mau xem danh sách tử vong đi. Trời ơi, Lão Tử có tên trên đó rồi. Không lẽ cậu ta thực sự đã bị thay thế? Cậu đâu rồi? Mình cảm thấy có thứ gì đó đã vào phòng rồi. Sao cậu lại ngồi dậy vậy? Mau nằm xuống đi. Tôi lập tức mở lại tin nhắn trong nhóm, quả nhiên thấy tên Lão Tứ trong danh sách tử vong. Vậy thì người vừa gõ cửa là ai? Và người đang đứng giữa phòng ký túc lúc này lại là thứ gì? Tôi cứng ngắc quay đầu, lấy nhìn bóng đen đang đứng đó. Phòng rất tối, nhưng tôi lại cảm nhận rõ ràng đôi mắt tối đen như hồ sâu ấy đang nhìn chằm chằm vào tôi. Khoảnh khắc ấy đầu óc tôi hoàn toàn trống rỗng, da đầu tê dại, một luồng lạnh buốt từ gót chân dội thẳng lên đỉnh đầu. Tôi chợt nhớ tới quy tắc số 4 trong nhóm, sau khi tắt đèn tuyệt đối không được tin lời bất kỳ ai.
Nghĩa là, giọng nói vừa rồi không phải của người thật. Tôi thậm chí không dám nghĩ đến cái đang đứng ở đó. Là thứ gì đang nhìn chằm chằm vào tôi nhắm chặt mắt lại. Cầu nguyện trong lòng rằng đêm nay mau chóng trôi qua. Lăng Thần, bỏ ra, sao cậu lại bóp cổ tớ? Tiếng hét thảm thiết của Trần Thu đột ngột vang lên, khiến toàn thân tôi run lên. Trần Thu đang nói gì cơ? Tôi lập tức mở mắt, bóng đen đứng trên sàn đã biến mất. Tôi quay phát sang nhìn về phía giường của Trần Thu. Khoảnh khắc tiếp theo, tôi nín thở, không hiểu sao điện thoại Trần Thu bật đèn, dọi thẳng lên trần nhà. Tôi thấy rất rõ, trên trần nhà dính chặt một bóng đen. Lúc này, hai tay bóng đen đang siết chặt cổ Trần Thu. Nó cười, hé ra miệng đầy răng nanh sắc nhọn, đôi mắt đen ngòm chằm chằm nhìn Trần Thu. Tôi có thể tưởng tượng Trần Thu lúc đó tuyệt vọng thế nào. Cậu ấy sắp bị thứ đó bóp chết ngay trước mặt tôi, mà tôi chẳng thể làm gì. Tôi nhớ đến điều gì đó, vội lôi điện thoại ra xem lại các quy tắc trong nhóm. Quy tắc 3, trước khi tắt đèn, phải khóa cửa sổ và cửa ra vào, tránh để thứ gì đó tự chui vào. Tôi lập tức quay về phía ban công. Cửa kính ngăn ban công với phòng vẫn mở toang. Bóng đen đã tự mình chui vào từ ngoài kia. Nhưng tại sao nó lại vào được? Chẳng lẽ vì có ai đã phạm quy tắc 1? Quy tắc 1, sau khi tắt đèn, hãy giữ yên lặng tuyệt đối, không được ồn ào. Nếu không, sẽ dẫn dụ những thứ khác đến. Nhưng Trần Thu đâu có nói gì đâu. Rõ ràng cậu ấy chỉ nhắn tin cho tôi thôi mà. Hay là cậu ấy đã tự ý rời giường, phạm phải cấm kỵ? Vậy thì Trần Thu có phải đã không còn lối thoát? Tôi vừa tỉnh lại khỏi cơn hoảng loạn thì nhận ra phía Trần Thu không còn tiếng động nào cả. Không lẽ cậu ấy đã? Tôi vội quay đầu nhìn. Một tiếng hét ghê rợn vang lên. Bóng đen lập tức biến mất. Tiếp theo là tiếng Trần Thu ho sặc sụa và thở hổn hển. Tôi theo phản xạ muốn hỏi Trần Thu có sao không. Đột nhiên nhớ ra không được làm ồn. Tôi không biết nói chuyện có bị tính là phạm quy không. Liền lập tức dùng điện thoại nhắn cho Trần Thu. Trần Thu, cậu không sao chứ? Trần Thu vẫn còn đang ho, nhưng nhìn có vẻ đỡ hơn chút. Rất nhanh Trần Thu gửi lại tin, không sao. Thanh ngũ tìm kiếm của tôi đã cứu tôi rồi, nhưng sao cậu lại gọi tôi là Trần Thu? Không phải Lăng Thần sao? Tôi hiểu ý Trần Thu hỏi là gì rồi. Bởi vì khi trò chuyện, tôi chưa từng gọi tên cậu ấy. Tôi chỉ gọi cậu ấy là Lão Đại. Tôi vội vàng trả lời, Lão Đại, đừng sợ, tôi là Lăng Thần đây. Lúc nãy chỉ là đang thử cậu, không biết lúc đó Lão Tử đang giả vờ làm tôi để dụ cậu xuống. Tôi xin nữa thì bị lừa rồi. Lão Đại, sao cậu lại bị cái bóng đen đó tấn công? Có phải đã phạm quy tắc nào không? Trần Thu dường như quay đầu nhìn tôi một cái, như muốn xác nhận điều gì đó. Một lúc lâu sau tin nhắn mới tới, cậu thấy là bóng đen thật sao? Lúc nãy tôi thấy cậu bò xuống giường. Tôi nhắn gì cậu cũng không phản hồi, còn trèo lên giường tôi vô thức ngồi bật dậy. Sau đó cậu đột nhiên dùng tay bóp cổ tôi thật chặt. Nếu không phải trong lúc dậy chết, tay tôi chạm được vào mũi tiền kiếm và vung loạn lên, thì có lẽ tôi đã thật sự chết rồi. Tôi vô cùng may mắn. Không ngờ thanh kiếm bị bạn bè chê cười ấy lại có thể đuổi được thứ đáng sợ đến vậy. Đáng tiếc Trần Thu từng tặng mỗi người một thanh. Tôi lại tiện tay bỏ vào tủ. Giờ muốn lấy cũng chẳng dám rời giường. Nhưng nhìn thấy quy tắc số 5 trong điện thoại, lòng tôi nhẹ nhõm hơn chút. Dù gì quy tắc có nói, chỉ cần ghi nhớ quy tắc là có thể giữ mạng. Giờ tôi chỉ cần tuân thủ đúng quy tắc, không lên tiếng, không rời giường, nhẫn nại chờ tới sáng là được. Tôi ép mình nhắm mắt ngủ tiếp. Nhưng trong đầu cứ nghĩ đến cánh cửa kính ban công chưa đóng. Nếu tôi ngủ rồi lại có thứ gì bò vào thì sao? Còn chưa nghĩ xong, điện thoại rung lên một cái. Tôi vội cầm lên xem, trong nhóm lại có tin nhắn ẩn danh do phát hiện quá nhiều người ở ngoài. Vi phạm nghiêm trọng nội quy ký túc, bắt đầu khởi động quy tắc kiểm tra phòng đột xuất, yêu cầu mọi người báo tin cho nhau, tất cả phải quay về ký túc xá trước 23 giờ 30 phút. Nếu số người trong phòng ít hơn một nửa so với quy định, sẽ bị trừng phạt cả phòng. Mặt tôi lập tức trắng bệch. Lão Tử đã chết rồi, Lão Tam cũng dọn đi từ lâu. Trong phòng chỉ còn tôi và Trần Thu, trừ khi Lão Tam quay lại. Nếu không kiểm tra phòng là tiêu chắc, tôi và Trần Thu chắc chắn sẽ bị xử. Trần Thu cũng nhận ra điều đó, lập tức nhắn cho tôi, chúng ta mau gọi cho Lão Tam, nơi cậu ấy ở chỉ cách ký túc 10 phút đi bộ. Giờ vẫn còn 20 phút. Tôi nghĩ đến việc ký túc xá có thể chết người bất kỳ lúc nào. Liệu cậu ấy có chịu quay lại? Nhưng nếu trong lúc kiểm tra mà phát hiện cậu ấy không có mặt, liệu có bị xử luôn không? Nghĩ đến đây, tôi quyết định hỏi ý cậu ấy. Có muốn quay lại không? Tôi gọi rất nhiều cuộc, cũng gửi không ít tin nhắn, nhưng Lão Tam mãi không bắt máy, cũng không phản hồi. Không biết là ngủ quên hay không để ý. Tôi thất vọng cúp máy lần nữa. Thấy thời gian dần tiến sát 23 giờ 30 phút, tim tôi đập loạn. Cả người bứt rứt bất an. Không liên lạc được Lão Tam, không thể trông cậy gì vào cậu ấy nữa. Tôi hoàn toàn không biết phải làm gì để giữ mạng cho tôi và Trần Thu. Thế nhưng, dù cầu nguyện thế nào cũng vô ích. Thời gian rất nhanh đã đến 23 giờ 20 phút của hai người chúng tôi. Lúc này trong nhóm bỗng xuất hiện một tin nhắn nặc danh, tất cả mọi người phải trở về ký túc xá trong vòng 10 phút. Bây giờ công bố quy tắc kiểm tra phòng. Quy tắc 1, trong thời gian kiểm tra phòng, bắt buộc phải mở cửa cho quản lý ký túc. Quy tắc 2, trong ký túc không được sử dụng thiết bị điện công suất lớn, như bếp điện từ, nồi điện, máy sấy tóc. Quy tắc 3, thời gian kiểm tra phòng kéo dài nửa tiếng. Kết thúc kiểm tra, tất cả phải đi ngủ đúng giờ. Quy tắc 4, trong thời gian kiểm tra phòng, đừng tin bất cứ lời nào của kẻ mặc đồ trắng. Lời nhắc thân thiện, chỉ cần không phạm quy tắc, các bạn có thể sống đến rạng sáng. Nhìn thấy dòng tin cuối cùng, tim tôi như chết lặng. Rõ ràng ý nó là phạm quy, sẽ không sống nổi tới bình minh. Mà trong phòng chỉ có tôi với Trần Thu. Chúng tôi tuyệt đối không thoát khỏi bị trừng phạt. Tôi nằm trên giường, lo đến mức mép gần sủi bọt.
Lúc này trong nhóm lại có tin nhắn mắc danh, tất cả quay về ký túc trong vòng 5 phút để kiểm tra phòng. Chỉ còn 5 phút nữa thôi. Trần Thu cũng gấp đến mức phải mở lời, tớ thấy mấy người trong nhóm nói chuyện khép phòng. Có mấy người bảo bạn cùng phòng đều chết cả rồi. Chỉ còn lại mình họ muốn tìm người chết. Mắt tôi bỗng sáng lên, nếu phòng chúng tôi có thêm người nữa thì sẽ không phạm quy tắc nữa. Tôi định hỏi Trần Thu có ai muốn qua phòng mình không, thì khuấy mắt lại thấy thông báo trong nhóm, tất cả quay về phòng của mình để kiểm tra. Tôi lập tức nói với Trần Thu, không được khép phòng. Nó viết rất rõ ràng, tất cả phải về đúng phòng của mình. Nếu phạm quy, có khi sẽ chết. Nghe xong, Trần Thu thất vọng ra mặt, lại hỏi tôi, vậy phải làm sao? Chẳng lẽ chỉ có thể chờ chết à? Chỉ còn 1 phút nữa là đến giờ kiểm tra, dù sao cũng chết, sao không đánh cược một phen? Tôi bắt đầu dao động, dù sao tôi cũng không muốn chết một cách bị động. Đột nhiên có tiếng gõ cửa vang lên, Lăng Thần. Mở cửa giúp tớ với, tớ về rồi đây. Nghe thấy giọng nói đó, tôi suýt bật dậy vì kinh hãi, nhìn cánh cửa đang đóng chặt, không thể tin nổi. Lão Tam, sao cậu lại quay về đột ngột thế? Ngoài cửa, Lão Tam còn khó hiểu hơn chúng tôi. Không phải nhóm nói là kiểm tra phòng sao? Chẳng lẽ tớ bị lừa rồi? Thằng nào chơi khăm thế chứ? Hại tớ vội vàng cuống cuồng chạy về. Thôi bỏ đi, tớ về đây. Nghe Lão Tam nói thế, tôi lập tức bật dậy. Đợi đã, không phải chơi khăm đâu. Ngay lúc tôi đứng dậy, đầu tôi trống rỗng. Xong rồi, tôi đứng dậy rồi. Một luồng khí lạnh quét khắp toàn thân tôi. Tôi sắp bị bóng đen nuốt chửng rồi. Nhưng khoảnh khắc đó, cơ thể tôi phản ứng nhanh hơn cả đó. Tôi lập tức nhào đến đục ngăn tủ, nên cùng tìm thanh kiếm mũ tiền đã ném vào góc sâu nhất. Khi cảm giác lạnh bút dâng lên từ dưới chân, tôi cuối cùng cũng chặn được kiếm mũ tiền. Không biết là ảo giác hay thật, nhưng vừa cầm lấy thanh kiếm, toàn thân tôi lại ấm lên. Tiếng gõ cửa lại vang lên, Lăng Thần, sao không thấy động tĩnh gì cả? Mở cửa giúp tớ với. Tiếng gõ cửa ngoài hành lang vẫn là của Lão Tam, rất rõ ràng. Tôi không để ý Lão Tam, mà quay sang nhìn Trần Thu, Lão Đại. Đến 23 giờ 30 phút chưa? Trần Thu xem điện thoại. Gật đầu, đến rồi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, tay siết chặt kiếm mũ tiền, bước ra mở cửa. Trần Thu thấy tôi định mở cửa, vội nói, cậu định mở thật à? Nếu bên ngoài không phải Lão Tam thì sao? Tôi lắc đầu, không sao đâu. Quy tắc có ghi rõ, trong lúc kiểm tra phòng phải mở cửa cho quản lý, chứng tỏ việc mở cửa lúc này là an toàn. Nếu có thứ giả dạng quản lý mà gõ cửa, mở cửa sẽ bị giết ngay, như vậy là phạm quy tắc, và cũng quy phạm điều kiện sống sót đến sáng. Lão Tam đứng ngay ngoài cửa, tóc bung xõa, mặc váy trắng, môi đỏ như máu. Nhìn thấy tôi, cậu ta nở một nụ cười tét miệng. Tuy bình thường cậu ta đã hay ăn mặc vậy, nhưng lúc này tôi lại thấy cậu ta giống hệt một nữ quỷ há miệng đầy máu. Đặc biệt là bộ đồ trắng đó, khiến tôi lập tức nhớ đến quy tắc, không tin lời kẻ mặc đồ trắng. Còn người tôi có rút lại, chẳng lẽ tôi đoán sai rồi? Các quy tắc trong nhóm vốn dĩ đã rất lỏng lẻo, sao ngẩn ra thế? Mau cho tớ vào đi. Lão Tam thấy tôi không phản ứng, liền đẩy cửa đi thẳng vào. Cậu ta ngồi xuống vị trí của mình như thường lệ. Tôi nhíu mày đóng cửa lại, định nói gì đó. Tiếng bước chân rõ một vang lên từ hành lang bên kia. Đèn trong ký túc xá cũng bỗng nhiên bật sáng rực. Ngay sau đó, cửa lại bị gõ một lần nữa, giọng nói vang lên lạnh đến thấu xương, mở cửa kiểm tra phòng ngủ. Chỉ nghe thấy âm thanh đó thôi, toàn thân tôi như bị ném vào cõi băng tuyết. Tôi run rẩy không kiểm soát, lập tức mở cửa với tốc độ nhanh nhất. Khoảnh khắc cánh cửa mở ra, khuôn mặt trắng bệch đến đáng sợ của lão quản lý ký túc đập vào mắt tôi. Quản lý ký túc, bà ta đã đến, tránh ra. Giọng nói quản lý ký túc vang lên, tôi phát hiện bà ta hoàn toàn không hề mở miệng. Âm thanh ấy phát ra từ đâu? Tôi lập tức né sang một bên để bà ta bước vào. Vừa bước vào, ánh mắt bà ta lướt qua cả ba chúng tôi. Sau đó, quản lý ký túc quay sang tôi, những người khác đâu? Tôi cảm thấy bà ta hỏi thừa, rõ ràng biết mà còn hỏi. Lão tử đã bị giết rồi. Đôi mắt trắng đục ghê tởm của quản lý ký túc dán chặt vào tôi. Tôi cắn răng nói nhỏ, không có trong ký túc. Quản lý ký túc cứng đờ cầm lấy bảng kiểm tra, ghi mấy chữ. Sau đó bắt đầu kiểm tra từng tủ, từng gầm bàn của mọi người. Cả nhà vệ sinh, cửa ra vào cũng không bỏ sót chỗ nào. Tôi sững sờ khi thấy bà ta lấy ra cái gì đó từ ngăn kéo của lão tứ. Bà ta không sợ nó sao? Hay vì đang kiểm tra phòng ngủ nên không cần sợ nữa? Quản lý ký túc kiểm tra rất chậm chạp, thời gian cứ thế trôi đi từng chút một, nhưng bà ta chẳng hề gấp gáp. Tôi lo lắng lỡ mất giờ, bèn quay lại lấy điện thoại. Vừa quay đầu đã thấy gương mặt lồi đầy viết lết của quản lý ký túc sát lên mặt. Tôi lập tức thét lên trong hoảng loạn. Bà ta đứng sau tôi từ khi nào vậy? Quản lý ký túc kìm mắt vào tôi, rồi lôi ra từ sau lưng một thứ khiến tôi gần như sụp đổ. Cái máy đun nước nóng đó, tôi không nhớ ký túc từng ai dùng qua. Bà ta tìm nó từ đâu ra chứ? Nhìn vẻ mặt tôi kinh hoàng. Gương mặt ghẻ lết của quản lý ký túc nở ra nụ cười cứng ngắc đến giận người, dùng thiết bị điện công suất cao trái phép. Các người, xong rồi, tôi hoảng hốt phản bác. Không phải đồ của bọn tôi hoàn toàn không biết gì về nó. Quản lý ký túc nhìn tôi đầy âm u, lại cười ghê rợn. Quy tắc số 2, ký túc xá không được có thiết bị điện công suất cao. Chỉ cần xuất hiện coi như quy phạm. Sắc mặt tôi lập tức tái nhợt. Không ngờ tôi cố gắng cỡ nào, vẫn không thoát nổi kết cục. Cảm giác bất an trào dâng mãnh liệt trong lòng. Quản lý ký túc vẻ như rất hài lòng, ghi chép vào bảng, nhưng ánh mắt tôi lại dán vào mục ghi chú quy tắc mà bà ta vừa viết. Phòng 404 thiếu 2 người, tôi bắt đầu nghi ngờ mình nhìn nhầm. Quản lý ký túc đã xếp bảng, cầm máy đun rồi rời khỏi. Khi bà ta đóng cửa lại, tựa như chôn vùi luôn con đường sống cuối cùng của chúng tôi chờ đợi cái chết đến gõ cửa. 1 phút trôi qua, tôi vẫn còn sống. Tôi bắt đầu nghi ngờ, vi phạm quy tắc không phải là sẽ chết ngay sao? Hay phải chờ kiểm tra phòng ngủ kết thúc?
Nghĩ vậy, tôi lập tức nhìn vào điện thoại. Chỉ còn 10 phút là đến 12 giờ đêm. Tức là 10 phút nữa tôi chắc chắn sẽ bị giết. Tôi ngồi sụp xuống ghế, rã rời. Tôi chưa từng nghĩ cái chết của mình lại vì một cái máy đun nước xuất hiện bí ẩn. Nhưng tôi nhớ lại một quy phạm khác mà quản lý ký túc đã ghi. Tại sao quản lý ký túc lại nói phòng chúng tôi thiếu 2 người? Chẳng lẽ có một trong số họ vốn không phải là người thật? Tôi lén nhìn về phía 2 người kia, không ai nói một lời. Cả hai đều như chẳng hề quan tâm đến chuyện quy phạm, cũng chẳng sợ mình sẽ bị giết, quá kỳ quặc. Rõ ràng trước đó Trần Thu còn sợ đến run rẩy, giờ thì quy phạm rõ ràng, chắc chắn sẽ chết. Vậy mà cậu ta lại im lặng, còn Lào Tam thì sao? Sao cậu ta lại về ký túc đúng lúc như vậy? Còn mặc đúng bộ váy trắng đó. Tôi thăm dò hỏi, 2 người có thấy quản lý ký túc lấy máy đun đó từ đâu ra không? Lão Tăng quay lại nhìn tôi, mặt vẫn trắng bệch, môi thì đỏ lạ thường. Cậu ta bĩu môi chỉ về phía giường Trần Thu, tìm thấy dưới giường cậu ta, chắc chắn là của cậu ta. Tôi lập tức quay sang nhìn Trần Thu. Trần Thu nổi giận mắng Lão Tam, đừng vu khống tôi. Tôi hoàn toàn không biết cái đó. Trần Thu vội vàng nhìn tôi, Lăng Thần, cậu biết rõ mà. Tớ chưa từng dùng mấy thứ đó. Tôi lạnh lùng hỏi lại, các cậu không sợ chết sao? Chúng ta quy phạm rồi, đến 12 giờ, chắc chắn sẽ bị giết bởi quy tắc. Lão Tam ngơ ngác nói, cậu ngốc à, chỉ là một cái máy đun, cùng lắm bị mắng thôi. Sao mà chết được chứ? Tôi nhìn chằm chằm vào cậu ta. Điện thoại của cậu đâu? Bỏ lại chỗ thuê nhà rồi. Tại sao? Sao vậy? Vậy là cậu chưa xem quy tắc trong nhóm. Lão Tam lắc đầu, vậy cậu có biết tại sao lão tứ không quay lại không? Lão Tam lập tức cười mập mờ, đương nhiên biết rõ. Ban ngày cậu ta đã nói rồi, tối nay sẽ đến ký túc xá của bạn trai cậu ta. Lão Tam nhìn không có gì khác thường so với mọi ngày. Lẽ nào cậu ta thật sự không phải là quái vật? Mặc áo trắng cũng chỉ là ngẫu nhiên, vậy có nghĩa là quái vật chính là Trần Thu. Tôi vẫn đang suy nghĩ. Bỗng nhiên Trần Thu hét lên, chỉ còn 1 phút nữa là 12 giờ. Quy định là khi kết thúc kiểm tra, tất cả phải ngủ đúng giờ. Chúng ta có cần ngủ không? Ban đầu tôi nghĩ không cần phải đấu tranh nữa, nhưng vẫn không nhịn được, nằm lên giường. Tôi cầm điện thoại, nhìn từng giây từng phút trôi qua. Ký túc xá rất yên tĩnh. Yên tĩnh đến mức tôi có thể nghe thấy tiếng thở của người khác. Lát sau, tiếng thở trong ký túc xá chỉ có một âm thanh phát ra từ bên cạnh tôi. Sau đó tôi thấy Lão Tam, khuôn mặt trắng bệch, tiến lại gần tôi, biểu cảm của cậu ta có vẻ sợ hãi. Hơi thở cũng gấp gáp. Tôi sợ đến mức suýt ngạt thở, chưa kịp hét lên. Lão Tam khó khăn, dùng giọng nhỏ, khẽ gọi, Trần Thu. Cậu ta không bình thường, vừa rồi cậu ta cười kỳ quái về phía ban công. Cậu ta bị sao vậy? Có phải cố tình dọa người không? Tôi vội vàng nhìn về phía Trần Thu, phát hiện cậu ta chỉ ngồi trên giường, với ánh mắt đầy nụ cười kỳ quái, nhìn chúng tôi, còn 10 giây nữa là 12 giờ rồi. Trần Thu nói vậy là có ý gì? Đến 12 giờ cậu ta sẽ làm gì? Không lẽ đến 12 giờ cậu ta có thể lập tức ra tay, giết chúng ta? Cậu ta quả thực là một con ma. Có nghĩa là tôi đoán không sai. Trong suốt thời gian kiểm tra, cả tòa nhà ký túc xá đều có thể là an toàn. Tôi gần như bật dậy, lao ngay ra khỏi giường, Lão Tam, nhanh chạy. Đột nhiên tôi thấy Lão Tam đang nhìn tôi, lộ ra một nụ cười kỳ quái, đến nay mày không chạy thoát đâu. Cậu ta vừa dứt lời, đèn trong ký túc xá tắt ngấm. Tôi toàn thân run rẩy. Lúc này tôi mới nhận ra quy tắc 4, trong suốt thời gian kiểm tra, đừng tin những gì người mặc áo trắng nói. Quy tắc này muốn nhắc nhở tôi, lời của Lão Tam không thể tin được. Tôi toàn thân run rẩy, đôi mắt tuyệt vọng nhắm lại. Trong đầu tôi nghĩ rằng tôi có thể sẽ không biết mình chết như thế nào. Ngay sau đó tôi nghe thấy tiếng thét vang lên khắp nơi, chạy nhanh lên. Cháy rồi. Tôi không thể mở cửa, mọi người ơi, cứu tôi với. Tôi mở mắt đột ngột, bị ánh lửa trước mặt làm tôi giật mình. Tôi chưa kịp hiểu tại sao ký túc xá lại bốc cháy. Chỉ thấy Trần Thu chuẩn bị bò xuống. Không, đó không phải Trần Thu. Đó là một bóng đen, chân tay dài và mảnh. Không có mắt, mũi, miệng, toàn thân đen thôi. Nó cười lạnh lẽo, đôi mắt đen sâu thẳm nhìn chằm chằm vào tôi. Nó dần dần tiến lại gần tôi. Tôi quay người, vội vã mở cửa phòng chạy trốn. Lão Tam có vẻ rất ngạc nhiên, liền hô to với tôi, Lăng Thần, đợi tôi với, đợi tôi, quá nóng, cứu tôi với, đưa tôi chạy cùng. Nhưng tôi sao có thể dẫn theo một con quái vật chạy được? Tôi không dám quay đầu lại, chỉ biết chạy thục mạng ra ngoài. Ra đến hành lang, tôi mới nhận ra hành lang đầy khói dày đặc và ánh lửa. Khói càng lúc càng dày, nghẹt thở tôi đến mức suýt không thở nổi, sắp ngã quỵ rồi. Vào lúc tôi nghĩ mình sẽ ngã, một bóng dáng xa xa đang dần tiến lại gần. Bóng dáng này rất quen thuộc đến nỗi chưa kịp nhìn rõ mặt, tôi đã vô thức gọi, Lão Tứ. Cậu ta dần tiến lại gần, tôi nghĩ cậu ta sẽ cười, nhưng tôi chỉ thấy cậu ta rơi lệ, ánh mắt đầy hối hận nhìn tôi, có vẻ đang nói gì đó. Tôi vội vã chú ý lắng nghe, xin lỗi, đều do tôi không nên nấu nước nóng vội, không nên nấu nước vào nửa đêm, không nên vì một cuộc gọi của bạn trai mà xuống dưới, quên mất thời gian. Tôi đáng chết, tôi đã hại chết các cậu, hại chết nhiều người như vậy. Tôi nghe nói ở đây lại có quái vật. Tôi biết các cậu chưa tha thứ cho tôi sẽ luôn chuộc tội cho đến khi tôi chết. Nhưng 20 năm rồi, các cậu đã phải đầu thai rồi, thật không đáng để các cậu vẫn ở lại đây, hận tôi. Lão Tứ mặt đầy đau khổ. Đột nhiên, một thứ gì đó lóe lên trong đầu tôi, nhớ lại vô số ký ức vừa về, hóa ra tôi đã chết từ lâu rồi.